Giao dịch thành công là nhờ kỹ năng hay tâm lý nhỉ? Trong buổi nói chuyện hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu câu trả lời. Nhưng mà qua một phép ẩn dụ rất là thú vị, một phép ẩn dụ về lòng tin và cả rủi ro nữa. Rốt cuộc, giao dịch là một trò chơi của kỹ năng hay là một trò chơi của tâm lý, của thần kinh? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta hãy thử tạm quên đi thị trường một chút nhé và bước vào một thế giới khác, một thế giới biểu diễn đầy kịch tính. Cứ thử tưởng tượng xem, chúng ta đang ngồi trong một rạp xiếc. Ánh đèn sân khấu dọi thẳng vào một màn trình diễn, phóng dao. Trông thì có vẻ đây chỉ là một bài kiểm tra về độ chính xác thôi đúng không? Nhưng không, nó còn là một bài kiểm tra cực kỳ sâu sắc về lòng tin. Tâm điểm của màn trình diễn này nó rất đơn giản thôi, chỉ có một người phóng dao, một người làm bia đỡ và một quả táo. Ấy thế mà, trong cái bối cảnh tưởng chừng đơn giản này lại ẩn chứa một bài học cực kỳ sâu sắc. Một bài học về cách chúng ta đối mặt với rủi ro, không chỉ trên sân khấu đâu, mà là ngay trên thị trường tài chính. Rồi, bây giờ mọi thứ sẽ trở nên thú vị hơn nhiều đây. Hãy cùng xem chuyện gì sẽ xảy ra khi chúng ta chỉ thay đổi đúng một yếu tố thôi nhé. Đó chính là kinh nghiệm của người phóng dao. Đầu tiên là với người chuyên nghiệp. Khi người làm bia đỡ hoàn toàn tin tưởng vào kỹ năng của người ném, họ sẽ đứng yên, rất vững. Tất nhiên là rủi ro vẫn có đó, nhưng cảm giác là mọi thứ đều trong tầm kiểm soát. Kết quả gần như là chắc chắn bởi vì có một thứ gọi là sự tin tưởng tuyệt đối. Nhưng nếu người ném lại là một tay nghiệp dư thì sao? Chà, lúc này thì lòng tin tàn vỡ ngay lập tức. Nỗi sợ hãi sẽ xâm chiếm lấy người làm bia. Họ không thể nào đứng yên được, và chính cái sự thiếu tin tưởng này nó khiến cho màn trình diễn không chỉ nguy hiểm mà gần như là không thể thực hiện được. Thế còn nếu chúng ta đẩy mọi thứ đến cực điểm thì sao? Bịt mắt người phóng dao lại. Bây giờ thì sự không chắc chắn là tuyệt đối rồi. Người làm bia đỡ chắc chắn sẽ không đứng đó chờ đợi đâu. Họ sẽ bỏ chạy ngay. Vì sao Vì thất bại lúc này không còn là một khả năng nữa, mà dường như là điều chắc chắn sẽ xảy ra. Đó, 3 kịch bản vừa rồi, chuyên nghiệp, nghiệp dư và bịt mắt. Chúng không chỉ đơn thuần là về việc phóng dao đâu, mà đây chính là phép ẩn dụ hoàn hảo cho cuộc đấu tranh nội tâm bên trong mỗi nhà giao dịch. Bởi vì trong giao dịch, làm gì có người phóng dao và người làm bia riêng biệt. Cả hai đều là một. Cả hai đều là chính bản thân chúng ta. Xung đột thực sự, nó không đến từ thị trường bên ngoài đâu, mà nó là cuộc chiến nội tâm giữa hai phần của chính con người mình. Thế này nhá, một bên chính là bản thể nội tại của chúng ta, người phóng dao. Đây là nơi chứa đựng toàn bộ kỷ luật, kinh nghiệm và sức mạnh tâm lý. Còn bên kia là bản thể bên ngoài, người làm bia. Đây chính là cái phần mà thực hiện giao dịch, đặt lệnh mua, lệnh bán và đối mặt trực tiếp với những biến động của thị trường. Và chính cái cuộc xung đột nội tâm này, nó lại dẫn đến một cái nghịch lý cực kỳ khó chịu mà rất nhiều nhà giao dịch không tài nào hiểu nổi. Đó là làm thế nào mà một người có thể thắng phần lớn các giao dịch nhưng cuối cùng tổng kết lại vẫn thua lỗ. Nghe thì có vẻ vô lý đúng không? Nhưng đó lại là sự thật. Rất nhiều nhà giao dịch có tỷ lệ thắng cực kỳ ấn tượng, có thể thắng 7, thậm chí 8 trong số 10 giao dịch. Ấy vậy mà khi nhìn vào tài khoản cuối tháng, họ vẫn cứ thua lỗ. Nguồn tài liệu gốc đã chỉ ra một cách rất hay rằng nguyên nhân thực sự nằm ở tâm lý. Việc để nỗi sợ hãi khiến mình chốt lời quá sớm hay là để lòng tham khiến mình gồng lỗ quá lâu, nó cũng chẳng khác gì việc yêu cầu người phóng dao tự bịt mắt mình lại cả. Chỉ cần một vài giao dịch tồi tệ thôi là có thể xóa sạch toàn bộ lợi nhuận của hàng chục giao dịch tốt trước đó. Và đây không phải là vấn đề của riêng ai đâu, nó không hề hiếm gặp. Đây thực sự là một cuộc đấu tranh mà gần như ai trong cộng đồng giao dịch cũng phải thừa nhận. Điều này càng khẳng định một điều, trận chiến thực sự nó diễn ra ở bên trong bộ chúng ta. Vậy thì, giải pháp là gì? Điểm mấu chốt nó không nằm ở việc đi tìm một chỉ báo kỹ thuật hoàn hảo nào đó tiếp theo đâu. Thành công thực sự nó đến từ việc quay vào bên trong và làm chủ được chính cái bản thể nội tại của mình. Hãy hình dung thế này, bản thể bên ngoài, tức là người làm bia, chính là người đặt cược, đặt quả táo lên đầu. Nhưng chính cái bản thể nội tại, tức là người phóng dao, mới là người quyết định kết quả cuối cùng. Vì vậy mục tiêu là phải hợp nhất được hai bản thể này, để cho người phóng dao, tức là kỷ luật, dẫn dắt hành động của người làm bia, tức là việc vào lệnh, chứ tuyệt đối không phải ngược lại. Và khi hiểu được điều này, trọng tâm của vấn đề sẽ thay đổi. Thay vì mải mê đi săn lùng một chiến lược hoàn hảo nào đó, công việc thực sự là phát triển một kỷ luật vững chắc, một kỷ luật không thể lay chuyển từ chính bên trong con người mình. Và đó cũng chính là câu hỏi quan trọng nhất mà mỗi người cần phải tự hỏi bản thân mình. Liệu nhà giao dịch nội tại của chúng ta là một chuyên gia dày dạn kinh nghiệm hay là một người đang bịt mắt phóng dao trong bóng tối và chỉ biết hy vọng vào may mắn? Câu trả lời cho câu hỏi này sẽ quyết định tất cả.